lấy bữa thôi biết gì đâu. Còn cái số 2. Bà nội cái gì gấp cái gì mà nhiều thầy má biết bà là bà đang nấu ăn. Đang nấu ăn hả? Cái tiếng nó kêu nó ai mới ra kêu tao kêu vô trong ngồi giùm đó hả? Nó có thịt chứ biết giống mấy bữa thôi biết gì đâu. Còn Tư đem mấy cái lồng bự bự ra cho con Tư. Bạn em là bạn nào? Hai bạn luôn đúng không? Tính tiền hết hai bạn luôn đúng không? Phải cô. Phải cô hai. Hai nước. Nước. Hai nước hả? Sao? Hai tiền không? 450 em ơi. Của em tổng cộng 450. Cái thùng rác đâu đây? Đây cái này mấy đứa làm cho chị làm thôi. Thầy hơi thứ trộn rồi đó.
130.000 đồng. Rồi, xương tái cho cô. Rồi đây. Biết đâu nhưng mà kêu gắm nó bỏ thêm cái lòng xương như thế này. Rồi gắm. Chưa? Của em như vậy. Đây nha. Kêu nhìn vào lên tiếng ơi. Cũng bò đó. Rồi. Không bắt không? Ở đặc biệt đó nha. Bỏ gì nhiều vậy? Không rau chị ơi. Một lớp một nhỏ. Một lớn một nhỏ 105 nghìn.